Trong một thế giới nơi hiện tượng linh dị và lệ quỷ ngày càng xuất hiện nhiều, chính phủ liên bang từ lâu đã bí mật phong tỏa thông tin, không cho người dân biết sự thật nhằm tránh gây hoảng loạn xã hội. Trước kỳ đánh giá xếp loại, các em cần cấy ghép vào vùng dưới. Đó là cái gì vậy? Là thiết bị giúp các em có được năng lực. Năng lực như thế nào? Năng lực mà mỗi người khao khát nhất trong lòng. Lưu Phàm dần phát hiện có những người cố tình tiết lộ thông tin. Trong quá trình tham gia, giống như đang giải manh mối trước kỳ thi, anh cũng nghi ngờ cô gái Chuna vì những lần gặp gỡ trùng hợp và hành sáu bất thường. Bên ngoài chỉ là khóa huấn luyện đào tạo bình thường, nhưng thực chất liên quan đến lệ quỷ, khảo hạch sinh tử và bí mật nội bộ. Chú bác sĩ à, chú bác sĩ. Bài khảo hạch này của anh thật sự có người vượt qua được sao? Đây đã là đợt thứ 3 rồi. Không có một ai sống sót. Lãng phí biết bao nhân lực vật lực. Thật sự sẽ có kết quả sao? Hesi, quả thật tất cả đều đã chốt. Không có bất kỳ phản ứng nào. Vị trí lệ quỷ mất kiểm soát đại khái ở khu ký túc xá. Ký túc xá nam hay nữ? Mê mơ. Dấu vết còn sót lại rất rõ ràng. Thôi, nói cho bọn họ biết đi. Bảo họ đi định vị chính xác. Quan sát viên đã xác nhận tất cả nhân viên tham gia thí nghiệm đều đã tử vong. Dấu hiệu sinh tồn. Lệ quỷ mất kiểm soát đại khái ở khu ký túc xá. Yêu cầu triển khai thu giữ giam giữ. Tiến hành thanh lý. Chuẩn bị thí nghiệm lần sau. Vì liên bang, vì công dân. Rõ, vì liên bang, vì công dân. À đúng rồi, suýt nữa thì quên. Tô Lệ Dĩnh tiểu thư, hiện tại cô có thể rời khỏi đây rồi. Không, tôi muốn đợi thêm chút. Tôi có vài thắc mắc. Đợi lát nữa sau khi giam giữ lệ quỷ thành công tôi sẽ hỏi các anh. Con quỷ quái này có phải rất quá nhiều người nên xảy ra dị thường không? Theo thiết bị giám sát và quan sát, mức độ tàn khuyết và tình trạng linh dị phân tán của nó đều chứng minh nó đang ở cuối giai đoạn thứ nhất. Giống hệt trạng thái lúc tiến hành thí nghiệm lần đầu, hiệu quả áp chế vẫn luôn tồn tại. Biển Miêu đúng là biết cách tái sử dụng thật. Tô Lệ Dĩnh, thù lao lần này của cô đã được đặt ở vị trí cô chỉ định rồi. Con người cùng tổ với cô, tên ngự đó, giờ đang ở chỗ người gặp quy tắc à? Tinh thần của họ đều có vấn đề lớn. Cô cũng biết điều đó mà, đúng không? Hơn nữa anh ta cũng không thích ở chung với người khác. Không giống tôi, Long thượng tá. Anh thấy tôi nói đúng không? Tóm lại, tôi không biết anh ta ở đâu. Các người ngựa linh sư thì tinh thần bình thường à? Tốt nhất cô đừng nói thẳng với tên cùng tổ. Nếu không kết cục của cô sẽ rất thảm. Chuyện đó tôi đương nhiên biết. Đây đã là đợt thứ 3 rồi, vẫn không có chút thành quả nào. Có nên nới lỏng hạn chế không? Nới lỏng đi. Mở rộng đối tượng từ thạc sĩ sang sinh viên đại học. Cụ thể để cậu quản lý đi. Tôi về trước đây. Cậu cứ để liên bang mang hết mọi thứ ở đây đi như vậy sao? Cậu không giữ lại chút gì cho mình à? Đừng làm phiền tôi xem kịch chứ. Vì sao anh lại giúp liên bang làm việc? Họ không cản trở tôi ngắm hoàng hôn. Còn cô thì làm phiền tôi ngắm hoàng hôn rồi. Sao có thể? Sao có thể chứ? Trên sân vận động, Lưu Phàm vừa tập luyện xong chuẩn bị về ký túc xá. Hôm nay về sớm hơn thường ngày, vì ngày mai có một việc vô cùng quan trọng. Tham gia khóa huấn luyện linh dị dành cho toàn thể công dân của liên bang. Hôm nay chúng tôi rất vinh dự mời được người phát ngôn quân đội liên bang là Thượng tá Long Thiếu Phi. Ông ấy sẽ công bố hôm nay một tin quan trọng liên quan đến liên bang đối với tất cả công dân. Trước tiên, về những câu chuyện kinh dị lan truyền gần đây trên mạng và tin đồn về lệ quỷ, hôm nay tôi sẽ thay mặt liên bang đưa ra phản hồi. Phải thừa nhận rằng, trong đó có một phần thông tin là sự thật, nhưng vẫn có rất nhiều thông tin sai lệch đang lan truyền. Có thể khẳng định rằng lệ quỷ thực sự tồn tại và đang tồn tại trong xã hội loài người. Trong suốt nhiều năm qua, bộ phận đặc biệt do chính phủ liên bang thành lập luôn nỗ lực giải quyết các sự kiện linh dị. Nhưng trước ngày hôm nay, những thông tin về sự kiện linh dị và lệ quỷ trong thời gian dài đều bị phong tỏa với đa số công dân, mục đích là để ngăn chặn hoảng loạn. Nhưng ngày hôm qua, cuộc họp kín của Quốc hội Liên bang đã thông qua một kế hoạch dành cho toàn thể công dân. Mọi người có thể gọi đó là huấn luyện linh dị toàn dân. Khóa huấn luyện này chỉ tổ chức theo từng đợt cho toàn dân tiến hành đào tạo về việc ứng phó với sự kiện linh dị và lệ quỷ. Mục đích là nhằm giảm thiểu hiệu quả thương vong của công dân liên bang trong các sự kiện linh dị.
Hơn nữa, nhờ vào lợi ích cho nhân loại, trong quá trình nghiên cứu và phát triển lâu dài để đối phó lệ quỷ, chúng ta đã sở hữu một số người có thể giúp con người đạt được năng lực đặc biệt. Sau khi có được năng lực, dù trước đây bạn chỉ là người bình thường, cũng có thể có năng lực đối kháng với lệ quỷ. Lần huấn luyện linh dị này áp dụng chế độ xếp loại. Sau khi vượt qua khảo hạch, có thể tiến thêm một bước để đạt được năng lực đặc biệt, gia nhập bộ phận đặc biệt, trở thành nhân sự ưu đãi. Có những người không vượt qua khảo hạch, chỉ được tiến hành huấn luyện cơ bản nhất. Ngoài ra còn có, toàn bộ công dân đều sẽ được tham gia huấn luyện lần này. Đây là nghĩa vụ bắt buộc. Hy vọng mọi người đừng kháng cự. Đây là vì sự an toàn của toàn thể công dân. Chúng tôi sẽ cố gắng trong vòng 3 tháng hoàn thành việc huấn luyện. Cuối cùng, vì liên bang, vì công dân. Tôi nói này, ngày mai cậu phải tham gia kỳ khảo hạch huấn luyện toàn dân rồi đó. Vậy mà cậu còn tâm trạng chơi game à? Ôi trời ơi, trời đất bao la. Game là lớn nhất. Cùng lắm thì không qua, thì đi học huấn luyện cơ bản thôi mà. Cậu không sợ chỉ học mấy thứ cơ bản, sau này gặp lệ quỷ sẽ chết à? Này, tôi nói thật nhé. Nói sao thì nói. Tôi không cho rằng vượt qua khảo hạch, rồi có được năng lực đặc biệt là có thể sống sót. Đời người ngắn ngủi, cứ tận hưởng kịp thời thôi. Cậu nói cũng có lý. Nhưng nếu chuẩn bị được thì cứ chuẩn bị đi. Dù sao rảnh cũng là rảnh, phải không? Huống chi khóa huấn luyện này là bắt buộc toàn dân. Cậu thấy đợt huấn luyện toàn dân lần này của liên bang thế nào? Cậu nghĩ sao? Tôi không cho rằng đây là chuyện tốt. Cho dù thật sự có thể học được chút kiến thức đối phó với quy tắc hoặc năng lực đặc biệt gì đó, nếu có thể, thì thật ra tôi không muốn tham gia kỳ khảo hạch này. Lưu Phàm thấy cậu ta đã nói vậy, cũng không tiện tiếp tục bàn luận. Nói đến Lý Chính Minh tên kia, từ khi liên bang ra thông báo, cậu ta liền về nhà luôn. Thôi kệ hắn đi. Người ta bạn bè nhiều lắm, chắc sớm đã biết về lệ quỷ rồi, tôi đoán vậy. Có khi hắn về nhà trốn rồi ấy, nói lại thì tôi quay lại là để rủ các cậu đi ăn đó. Vậy còn nói gì nữa, đi thôi. Chào bạn học. Ở đây có người không? Bọn tôi có thể ngồi đây không? Bọn tôi muốn ngồi chung bàn. Được chứ, tất nhiên rồi. Bên ngoài chỉ là khóa huấn luyện đào tạo bình thường, nhưng thực chất liên quan đến lệ quỷ, khảo hạch sinh tử và bí mật nội bộ. Cậu đang giữ chỗ trước à? Để tôi giữ giúp cho. Cậu đi lấy đồ ăn đi. Không cần đâu, cảm ơn nhé. Giới thiệu, cậu có thừa nhận hay không thì phản tán nhân cũng mặc kệ. Rồi vừa ăn vừa bắt đầu bàn luận. Cậu nói xem chúng ta có nên mang theo gì không? Nhà trường chẳng phải đã nói chỉ cần mang theo đồ cá nhân thôi sao? Huấn luyện rất nhanh. Dù sao cũng là cho toàn dân, không thể tốn quá nhiều thời gian. 1 ngày chắc là đủ rồi. Nhiều nhất là 2 ngày. Các cậu biết nội dung huấn luyện lần này không? Tất nhiên là không biết rồi. Chẳng phải nói người tiết lộ sẽ bị coi là trọng phạm liên bang sao? Tôi biết một chút tin tức. Cậu có muốn nghe không? Nhưng các cậu đừng nói với người khác nhé. Yên tâm đi, bọn tớ kín miệng lắm. Nói nhỏ cho các cậu biết nhé. Nội dung khảo hạch là phải trực diện nỗi đau của lệ quỷ, nhưng cũng có thể sẽ chết đó. Cái gì vậy? Cậu đang đùa à? Chỉ là huấn luyện thôi mà. Sao còn phải đối mặt với lệ quỷ chứ? Ôi, đợi mai các cậu tới đó rồi sẽ biết. Dựa vào kinh nghiệm chơi game của tôi, tên này đúng là kiểu nói chuyện úp mở. Lưu Phàm và Triệu Tần Thiên lại cúi đầu suy nghĩ. Trước đó họ cũng từng nghĩ qua, rốt cuộc nội dung huấn luyện lần này là gì? Theo lý thì chỉ là huấn luyện thôi. Vì sao hình phá tiết lộ nội dung lại nghiêm trọng đến vậy? Hơn nữa, lần huấn luyện này vốn hướng tới toàn thể công dân, lộ ra ngoài cũng đâu có vấn đề dò gì bí mật. May quá, vẫn kịp rồi. Cậu đừng lo, nếu không kịp tôi sẽ gọi cậu dậy. Điều chỉnh trạng thái của mình cho tốt nhất mới là quan trọng nhất. Hôm qua cậu ngủ thế nào? Lâu lắm rồi tôi mới ngủ sớm như vậy tối qua. Nằm trên giường mãi mới ngủ được. Nhưng phải nói thật là bữa sáng cũng khá ngon. Lâu rồi không ăn, ăn lại thấy cũng tốt. Sau khi nhóm Lưu Phàm lên xe buýt, phát hiện chỗ ngồi đã gần hết. Khi đi tới chỗ trống, Lưu Phàm phát hiện người bên cạnh lại chính là nữ sinh hôm qua ngồi chung bàn ở căn đến tin. Cô nữ sinh còn vẫy tay ra hiệu, vỗ vỗ vào chỗ trống bên cạnh, ra hiệu cho Lưu Phàm ngồi vào đó. Xem ra chúng ta khá có duyên nhỉ. Chào cậu, tôi tên là Chuna. Cậu tên gì vậy? À, tôi tên là Lưu Phàm. Tên của bạn Lưu đúng là rất bình thường.
có cảm giác đẹp kiểu thời xưa ấy. Sau đó Chu Na và Lưu Phàm trò chuyện khá nhiều trên đường. Đến nơi thì chia tay mỗi người một ngả. Trường trung học cao cấp Thiên Kiều. Không ngờ lại chọn một trường cấp 3 làm địa điểm. Sao không tổ chức khảo hạch ở trường mình, cho tiện nhỉ? Trường chúng ta chắc cũng làm điểm thi được mà. Khảo hạch xếp loại là thông tin công khai duy nhất. Huấn luyện toàn dân 01 được chính thức xác nhận, chứ không phải tin đồn. Có lẽ liên bang vì kỳ khảo hạch này đã chuẩn bị đặc biệt gì đó nên mới cố định địa điểm. Nói mới nhớ, Phàm ca, tôi nói cậu nghe này, cái cô Chu Na kia chắc chắn có vấn đề. Theo kinh nghiệm chơi game nhiều năm của tôi, một lần có thể là trùng hợp, gặp lần thứ hai thì chắc chắn có vấn đề. Biết đâu có âm mưu lớn, cậu phải đề phòng sớm đó. Chưa thân thiết với cô ta chứ? Đây là con mắt lôi đình gì vậy? Chẳng lẽ trong mắt cậu, mình là người ngu ngốc lắm sao? Rõ ràng như vậy, người có vấn đề nhìn là biết ngay. Tôi sao không nhìn ra được? Cậu nói vậy mà nghe được à? Gặp 2 lần nói mấy câu mà gọi là thân sao? Hơn nữa tôi có gì đáng để ý? Không quyền không tiền, cô ta nhắm vào cái gì? Biết đâu nhắm vào thân thể cậu đó. Về bản thân mình thì tôi vẫn rất tự biết mình. Dù không thể nói là xấu, nhưng tuyệt đối không phải dạng được mỹ nữ chủ động lao vào. Vậy cậu giải thích sao? Chẳng lẽ cô ta rảnh quá sinh nông nổi? Dù sao lần đầu là tôi chủ động ngồi chung mà. Cũng không thể tính vậy được, chỉ có thể coi là trùng hợp một lần. Tuy nói vậy, nhưng thật ra Lưu Phàm dùng đầu gối nghĩ, cũng biết Chu Na này có vấn đề. Cho dù không tính chuyện gặp 2 lần trong một ngày, việc cô ta chủ động tiết lộ thông tin nội bộ về khóa huấn luyện đã rất đáng để suy xét kỹ rồi. Hơn nữa còn có lý do để tin rằng loại người như vậy chắc chắn không chỉ có một mình cô ta, giống như cuốn tiểu thuyết tên là Quỷ Xá kia. Những bức thư trong đó vậy, có thể sớm nhận được một số manh mối, chỉ là ở đây đổi thành con người. Đây cũng là lý do trên xe Lưu Phàm lại trò chuyện với cô ta. Cậu ấy không để ý nói thêm vài câu với người có thể biết tình hình nội bộ nhiều hơn một chút.